Phát hiện chồng dạo phố cùng nhân tình, người vợ và con gái liền xông vào túm tóc, dùng dép đánh tới tấp. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rạng sáng ngày 21 tháng 6, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh vợ cùng con gái bắt quả tang chồng đi cạnh nhân tình rồi xông tới đánh ghen gây xôn xao. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đó, sau khi phát hiện chồng dạo phố cùng người phụ nữ lạ, được cho là nhân tình, cô vợ và con gái liền xông vào túm tóc, dùng dép đánh tới tấp cô nhân tình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn người chồng đứng cạnh che chắn cho bồ nhí, liên tục nói, thôi. Lúc này, một người phụ nữ khác gọi thanh niên đi cùng kéo anh chồng ra để giải quyết sự việc. Nhưng anh này nhất quyết đứng che chắn cho bồ nhí. Dù vậy thanh niên kia vẫn cố gắng dùng sức kéo người chồng ra khỏi nhân tình. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Riêng cô gái được cho là con gái liên tục quát lớn và dùng dép đánh vào đầu bồ nhí của bố. Mày thích bám lấy bố tao không? Mày làm tan nát gia đình nhà tao. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vợ và con gái bắt quả tang chồng đi cùng bồ nhí liền xông vào đánh ghen. Ảnh cắt từ clip chưa dừng lại ở đó, người vợ mặc áo vàng chỉ thẳng vào mặt chồng. Tôi cảnh báo anh rồi. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh không nghe tôi. Sau đó cả gia đình đề nghị người chồng đứng ra chỗ khác để nói chuyện riêng với cô nhân tình nhưng không thành. Quá bức xúc trước thái độ bảo vệ nhân tình của bố, cô con gái đành xông vào túm tay lôi cô bồ ra ngoài. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người bố liền hốt hoảng, bỏ tay ra, con kia rồi bất ngờ thay đổi thái độ, năn nỉ mọi người dừng lại. Tao xin chúng mày. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Tao xin rồi. Người vợ vẫn tiếp tục mắng chửi gay gắt khiến anh này trùng giọng xuống nước. Thôi, em cho anh xin. Vợ chồng mình đến đây thôi, bố về. Bố xin lỗi tất cả mọi người. Dù đánh ghen nhưng cô nhân tình từ đầu đến cuối chỉ cúi gằm mặt im lặng, thậm chí không có bất cứ phản kháng hay chống cự nào. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo tìm hiểu, sự việc trên xảy ra vào tối ngày 20 tháng 6 tại khu vực Mỹ Đình, Hà Nội. Sự việc đã thu hút được sự quan tâm của cư dân mạng ngay sau khi đăng tải. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ai cũng bày tỏ thái độ đồng cảm với người vợ khi chồng có bồ nhí ở bên ngoài nhìn chị vợ đi đánh ghen mà thương quá trời. Có lẽ chị thực sự đau đớn khi thấy chồng liên tục che chắn cho cô bồ nhí. Bạn Vân Hương bình luận cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gà chồng thật đốn mặt. Vợ con bắt quả tang cặp bồ mà còn lớn tiếng quát rồi khăng khăng bảo vệ nhân tình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình như đàn ông ai cũng vậy hay sao ý, anh rể mình cũng vậy. Nickname Ngọc Hoa bức xúc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong khi đó, một số người lại phê phán cách đánh ghen thiếu văn minh của người vợ và con gái. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Họ cho rằng gia đình có chuyện gì thì nên đóng cửa, ngồi lại nói chuyện để đưa ra cách giải quyết đúng đắn nhất. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tôi biết việc người chồng có bồ nhí là sai trái nhưng cách hành xử của người vợ và cô con gái cũng không hề đúng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thay vì chửi bới, đôi con ngoài đường thì họ có thể về nhà hoặc vào quán cà phê nói chuyện đàng hoàng. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi nghĩ lúc đó chắc chắn cô nhân tình sẽ thấy ngượng ngùng và nhận ra lỗi của mình mà rút lui.
Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Người chồng cũng sẽ nhận ra giá trị của gia đình, thành viên Lê Mai bày tỏ. Theo Khai Tâm, khám